Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi rời khỏi Hạo Tiên Tông, Hoắc Vũ Hạo không trở về Sử Lai Khắc mà cải trang thành một thiếu niên bình thường, thẳng tiến đến đế quốc Tinh La. Mục tiêu của hắn không phải kinh thành mà là phủ đệ Bạch Hổ công tước. Tại một ngọn đồi nhỏ quen thuộc, hắn tìm đến mộ phần của mẹ và sững sờ khi thấy ngôi mộ gỗ tạm bợ năm xưa đã được xây lại khang trang. Trên bia mộ đá hoa cương khắc dòng chữ Ái thê Hoắc Vân Chi mộ, người đề bút là Đới Hạo. Căm hận trong lòng tạm lắng xuống, thay vào đó là nỗi bi thương và phức tạp tột độ. Hoắc Vũ Hạo quỳ xuống, khóc nức nở trước mộ mẹ. Sau một đêm ngủ thiếp đi, hắn tỉnh dậy với tâm trí kiên định hơn. Hắn trịnh trọng dập đầu 9 cái và thề rằng: "Mẫu thân, người yên tâm, một ngày nào đó con sẽ danh chính ngôn thuận trở về, đem tất cả những kẻ đã làm tổn thương người trà đạp dưới chân. Con sẽ để Bạch Hổ công tước phải tự mình nghênh đón người trở về, thừa nhận người là chính thê và quỳ gối trước linh tiền sám hối." Hắn quyết định sẽ không dùng bạo lực để trả thù mà sẽ đi lại chính con đường của Đới Hạo, bắt đầu từ tòng quân, tích lũy quân công và dùng thực lực cùng địa vị để đòi lại công bằng cho mẹ. Ngay sau đó, hắn đi đến Ngự Minh Thành và dừng chân tại cứ điểm biên giới Tinh La chống Nhật Nguyệt, cũng là nơi Bạch Hổ công tước trấn giữ. Tại điểm tuyển quân của quân đoàn dự bị số 6, Hoắc Vũ Hạo lấy tên là Đường Đông, tham gia cuộc dự tuyển và được nhận ngay làm thượng đẳng binh. Vào doanh trại, đại đội trưởng Trang Thiên rất nhanh đã nhìn ra tiềm lực của hắn. Ông trao cho hắn quyền phụ trách tân binh của quân doanh 1. Ban đầu, cả nhóm lộn xộn, nhiều kẻ tỏ ra khinh thường, nhưng Hoắc Vũ Hạo nhanh chóng trấn áp bằng cả lời lẽ và sức mạnh, buộc tất cả phải phục. Đồng thời, kêu gọi mọi người đoàn kết để vượt qua 9 doanh khác. Rất nhanh, buổi huấn luyện đầu tiên chính thức bắt đầu. Để thử thách ý chí, tất cả mọi người được yêu cầu phải đứng nghiêm nhiều giờ liền giữa nắng. Hàng trăm tân binh lần lượt ngã gục, đến cuối chỉ còn Hoắc Vũ Hạo và một thanh niên tên Đới Lạc Lê có thể trụ lại. Đúng lúc này, doanh đoàn trưởng Hứa Vân xuất hiện, khiến toàn bộ tân binh sốc lại đội hình. Trước mặt nữ tướng trẻ đẹp, Hoắc Vũ Hạo được bổ nhiệm làm tiểu đội trưởng, Đới Lạc Lê làm phó đội trưởng. Tuy nhiên, vị trí này có thể thay đổi bất cứ lúc nào. Thế nhưng, khi màn đêm buông xuống, Đới Lạc Lê đã gọi Hoắc Vũ Hạo ra ngoài và đề nghị nhường vị trí đội trưởng với lý do chỉ cần danh nghĩa. Bị hắn từ chối thẳng thừng, Đới Lạc Lê lập tức khiêu chiến. Trong lúc giao thủ, Hoắc Vũ Hạo nhận ra vũ hồn của đối phương là Bạch Hổ biến dị. Hắn lập tức nhớ lại một phụ nữ từng là tiểu thiếp trong phủ công tước. Nữ nhân này là ân nhân đã giúp mẹ con hắn thuở nhỏ. Theo như hắn dự đoán thì Lạc Lê chính là em trai cùng cha khác mẹ của mình. Cảm thấy có chút tương đồng, trong lòng không màng thù hận, Hoắc Vũ Hạo quyết định dạy dỗ để rèn giũa người đệ đệ này. Chiến đấu bắt đầu, dù không sử dụng bất kỳ hồn lực hay hồn kỹ nào, Hoắc Vũ Hạo đã dễ dàng đánh bại Đới Lạc Lê 3 lần liên tiếp chỉ bằng kỹ năng chiến đấu thuần túy. Ngay cả khi Đới Lạc Lê sử dụng đến hồn kỹ thứ 3, Bạch Hổ Kim Cương biến, thiếu niên này vẫn bị Hoắc Vũ Hạo ném đi như một món đồ chơi. Cuối cùng, Vũ Hạo dùng thân pháp hủy ảnh mê tung xuất hiện sau lưng và vô hiệu hóa đối phương chỉ bằng một cái chạm nhẹ, khiến Lạc Lê hoàn toàn suy sụp. Ngay khi thu tay về, Hoắc Vũ Hạo lớn giọng nói: "Hiện tại, người đã hiểu ra, vũ hồn cũng không phải là hết thảy chưa?" Bị đả kích nặng nề, Đới Lạc Lê được Hoắc Vũ Hạo dùng lời lẽ khích tướng. Hắn đề nghị một thỏa thuận, Lạc Lê có thể khiêu chiến bất cứ lúc nào và chỉ khi nào thắng được hắn, vị trí tiểu đội trưởng mới thuộc về cậu. Từ đó, một lịch trình tàn khốc bắt đầu. Ban ngày, họ là những tân binh chịu sự huấn luyện nhàm chán. Đêm đến, Hoắc Vũ Hạo lại lôi Đới Lạc Lê ra một góc sân tập để huấn luyện đặc biệt, thực chất là đánh cho đệ đệ một trận như tử. Dù Đới Lạc Lê có cố gắng thế nào, cậu vẫn không thể chạm vào người Đường Đông và luôn kết thúc trong ê chề. Về phía Hoắc Vũ Hạo, hắn đang dùng chính phương pháp tàn nhẫn nhất để ép tiềm năng của em trai mình bộc phát. Song song đó, nhờ thực lực và cách đối nhân xử thế, uy tín của Hoắc Vũ Hạo trong tiểu đội tân binh ngày càng tăng cao. Sau một tháng, buổi luyện tập của họ bị doanh đoàn trưởng Hứa Vân bắt gặp. Thấy một hồn sư như Đới Lạc Lê lại bị một tên lính thường đánh bại, Hứa Vân tỏ ra khinh miệt và mắng Lạc Lê đã làm mất mặt giới hồn sư. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo không nhún nhường mà còn lên tiếng khiêu khích ngược lại. Hắn đúng là không mạnh, bất quá có được vũ hồn đánh không lại ta, hắn cũng không phải người thứ nhất. Ta thấy người cũng không được. Bị chọc giận, Hứa Vân quyết định ra tay. Tuy nhiên, cô nàng lập tức bị Hoắc Vũ Hạo đá bay bằng một đòn tấn công chớp nhoáng khi chưa kịp chuẩn bị. Lúc này, bản thân thật sự bị chọc giận, Hứa Vân phóng ra vũ hồn tinh quang của Hoàng thất đế quốc Tinh La, nàng để lộ tu vi hồn tông với 4 vòng hồn hoàn. Liên tiếp 2 đòn mạnh mẽ của tinh quang thiểm diệu và tinh bạo phóng ra, nhưng trước sự kinh ngạc của cả Hứa Vân và Đới Lạc Lê, Hoắc Vũ Hạo dễ dàng né tránh. Hắn thậm chí còn dùng một phương thức không thể tưởng tượng nổi để bắt lấy hồn kỹ tinh bạo của Hứa Vân và ném ngược lại phía cô. Trong khoảnh khắc nguy cấp, Đới Lạc Lê không chút do dự lao lên, dùng thân mình che chắn cho Hứa Vân. Thấy vậy, Hoắc Vũ Hạo liền điều khiển quả cầu năng lượng bay lên trời và phát nổ vô hại. Ngay sau đó, hắn xoay người rời đi rồi để lại câu nói: "Động tĩnh lớn như vậy còn không mau chạy, không sợ bị người của đội quân Pháp thu thập sao?" Cả Hứa Vân và Đới Lạc Lê đều đứng hình, họ hoàn toàn không thể hiểu nổi sức mạnh của người lính bình thường này. Đến đây thì cũng hết tập 115 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.